Chị chào Lâm Ngọc Dương kìa, còn vui vẻ chào hỏi mấy bác lớn tuổi nữa chứ. Rồi giải thích luôn, mọi người đừng đoán mò nữa. Họ không có gì đâu. Chị Phương Tình muốn mở tiệm làm tóc, nhưng thiếu tiền, nên qua nhà tìm anh Giang Bình để mượn. Mượn tiền mà còn đóng cửa à? Đóng cửa là vì chị ấy ngại quá thôi, chứ đâu phải chuyện gì ghê gớm đâu. Chị ấy nhát gan hả? Nhìn xem, chị ấy còn viết giấy nợ đàng hoàng cơ mà. Phương Tình mà nhát sao? Chuyện bé tí tẹo, cũng phải nhờ anh Lục Giang Đình của nhà mình giúp đỡ. Nhìn là biết không đơn giản rồi, anh cẩn thận kẻo bị lừa đấy. Có lại coi chừng họ cuỗm sạch nhà anh luôn. Lục Giang Đình hối hận vì đã đi ra ngoài cùng Lâm Ngọc Giao. Bọn bác lớn tuổi này cư xử như thể anh vô hình vậy. Ngay trước mặt anh mà nói kiểu này, chẳng biết khi nào anh không có ở đó, thì lời lẽ còn khó nghe đến mức nào nữa. Xem ra Lâm Ngọc Giao nói đúng thật. Cửa nhà quá phụ lắm thị phi, tôi nên giữ khoảng cách với Phương Tình mới phải. Ôi trời, cô hiểu lầm rồi. Lúc nãy mọi người bảo tôi phá cửa, tôi phá vào rồi thấy hai người ngồi hai bên bàn, không làm gì đáng xấu hổ cả. Thật sự không có gì mờ ám hết. Lục Giang Đình chịu không nổi cảnh bị bao vây thế này, cũng chẳng muốn nghe thêm nữa, kéo Lâm Ngọc Giao đi luôn. Sao kéo mạnh thế? Giao thì tin chưa? Tôi đã bảo rồi, chuyện này không phải do tôi nói. Bọn ông bà già đó, suốt ngày rảnh rỗi chỉ thích buôn chuyện linh tinh. Cậu cũng tin lời họ à? Không tin chứ? Tớ chưa bao giờ tin cả. Thôi được rồi, tin hay không quan trọng sao? Quan trọng là tin đồn giết người đấy. Cậu có giỏi thì bịt miệng người ta lại xem nào. Người quân tử làm việc đường đường chính chính. Tớ không thẹn với kiến quân, và cũng không thẹn với lòng mình. Miệng người khác thì tớ đâu quản được. Muốn nói gì thì kệ họ thôi. Vậy lúc nãy cậu kéo tớ đi làm gì? Những lời hùng hồn như thế. Sao lúc nãy không nói với mấy bác lớn tuổi? Anh ấy cãi không lại Lâm Ngọc Giao. Liền nhanh chóng chuyển đề tài. Cậu vào thành phố làm gì vậy? Không định cưới nữa à? Tôi đến mua đồ cưới mà, nhưng bây giờ không cần nữa rồi. Tiền mất rồi, hôn sự cũng tan rồi. Dịch Dương, xin lỗi cậu. Cậu nói gì vậy? Lời này chỉ nói một lần thôi. Không đủ can đảm để nói lần hai. Tôi về trước đây. Hôm nay tôi không đi xe, làng chúng tôi cũng khác đường với làng các cậu, nên không tiễn cậu được đâu. Hai làng của họ là làng bên cạnh nhau, cách nhau 2-3 dặm đường, gọi là khác đường đấy. À không, họ thực sự khác đường. Hôm nay, ngày mai, tương lai cũng sẽ không về ngay, mà đến bưu điện để gọi điện cho tổ chức của cô ấy. Bây giờ đã qua thời gian Lục Giang Đình gửi báo cáo kết hôn. Khoảng 13 ngày rồi, không biết còn kịp không nữa. Chuyển máy xong, điện thoại nhanh chóng được kết nối. Lâm Ngọc Giao tự giới thiệu luôn. Cô nói mình là vị hôn thê của Lục Giang Đình. Lâm Ngọc Giao hỏi về báo cáo kết hôn của họ. Người kia trả lời rằng đã nhận được hôm qua. À, thực ra tôi định thứ hai mới gửi đi. Nếu đồng chí Lâm vội, hôm nay tôi sẽ chạy một chuyến vậy. Nghe nói chưa gửi đi, Lâm Ngọc Giao thở phào nhẹ nhõm. Đám cưới mà thành thì ly hôn khó lắm. Nếu đã gửi lên rồi, thì rắc rối to đấy. Không phải, tôi không vội. Chỉ là, đồng chí có thể giúp tôi gửi báo cáo về lại không? Gửi về làm gì vậy? Chúng tôi hết tiền rồi, tạm thời không cưới nổi. Gửi về sao? Vì sao thế? Nhà chúng tôi hết tiền rồi, tạm thời không cưới được. Nhà cô có chuyện gì à? Các cô thiếu bao nhiêu? Đồng chí Lâm đừng lo. Nếu thiếu tiền, chúng tôi sẽ nghĩ cách. Việc lớn đến mấy cũng không thể làm lỡ đám cưới của các cô được. Giang Đình đã xin phép nghỉ cưới rồi. Phép cưới chỉ xin được một lần thôi, không chỉ là vấn đề tiền bạc đâu. Ban đầu chúng tôi đủ tiền mà, nhưng Giang Đình lại cho người khác mượn mất rồi. Cái anh Lục Giang Đình này thật là... Sao có thể đem tiền cưới cho người khác mượn chứ? Chuyện này đợi anh ta về, tôi sẽ nói anh ta. Đám cưới vẫn phải tiếp tục, không thể làm lỡ đồng chí được. Tôi tạm thời không muốn lấy anh ấy nữa. Sao lại thế? Anh ấy đem tiền cho một nữ đồng chí mượn, mở tiệm làm tóc, trong đó còn bao gồm cả của hồi môn bố mẹ cho tôi nữa. Tôi cảm thấy trong lòng anh ấy, việc chúng tôi cưới nhau không quan trọng bằng việc giúp nữ đồng chí kia mở tiệm. Tôi phải dạy anh ta một bài học. Nếu không sau này anh ta sẽ không coi trọng tôi, đối xử tốt với người khác hơn cả với tôi, thì cuộc đời tôi biết sống sao đây? Sau khi Lâm Ngọc Giao giải thích như vậy, người bên kia cũng tỏ ra tức giận. Đúng rồi, phải dạy thằng nhãi này một bài học. Quan trọng là nữ đồng chí ngoài đường hay là việc cưới vợ? Nó không phân biệt được à? Tôi thấy đầu óc nó có vấn đề rồi. Đồng chí, cảm ơn đồng chí nhé. Phiên đồng chí gửi thẳng cho tôi. Được rồi, tôi sẽ gửi toàn bộ hồ sơ cho cô. Chuyện nhỏ thôi mà. Không có gì, hôm nay tôi sẽ gửi lại cho cô. Cô dùng cái này để đe dọa anh ta, xem anh ta chọn cô hay chọn nữ đồng chí kia. Thằng nhại con không biết nặng nhẹ. Để lại địa chỉ xong, cúp máy. Trả tiền xong, Lâm Ngọc Giao mới yên tâm đi về nhà.
Không phải bảo đi mua chăn đò à? Sao về tay không thế này? Khi nhìn thấy bố mẹ lần nữa, Lâm Ngọc Giao không kiềm được mà khóc lớn. Sao thế này? Nói mẹ nghe nào, con bị sao vậy? Con gái bị người ta bắt nạt rồi. Bố ơi, đừng để con khóc hỏng người. Bố mẹ ơi, con không thể cưới được nữa. Không thể cưới? Ý con là sao? Đã nộp báo cáo kết hôn rồi, 3 ngày nữa là đãi tiệc rồi. Sao lại không cưới được? Chúng con hết tiền rồi. Lục Giang Đình đem 1.000 tệ dành cho đám cưới. Cả 300 tệ của hồi môn bố mẹ cho con nữa, cho Phương Tình mượn hết rồi. Anh ta không cưới chú nữa. Đây, Lâm Ngọc Giao lấy giấy nợ ra cho họ xem. Cô khóc đến mức sắp mất đi. Nhưng không phải vì không cưới được mà khóc. Hai cụ không biết điều đó, họ chỉ nghĩ tên họ Lục làm chuyện thất đức, hủy hoại gia đình họ. Hai bố mẹ xem xong giấy nợ, không nói lời nào, mỗi người quay đi lấy vũ khí. Bố cầm cây cán bột, mẹ cầm gậy. Hai người hùng hổ chạy sang làng bên cạnh. Lâm Ngọc Giao vừa khóc vừa đuổi theo phía sau. Hàng xóm đều bị khí thế của gia đình này dọa sợ. Lâm Đại Vĩ, sao thế này? Lâm Đại Vĩ không thèm trả lời. Bày đời không hiểu, một bà lớn tuổi khác kéo lại Lâm Ngọc Giao. Giao, bố mẹ cháu sao thế này? Bố mẹ cháu định đi đánh Lục Giang Đình. Sao bố mẹ cháu lại muốn đánh Lục Giang Đình? Không phải hai đứa sắp cưới rồi sao? Lát nữa cháu sẽ kể cho mọi người nghe. Con đi trước đây. Lâm Ngọc Giao từ xa đã nhìn thấy Lục Giang Đình. Anh ấy đang đứng ở cổng nhà mình, vui vẻ trò chuyện cùng hai chàng trai trẻ nghiêm túc. Lâm Ngọc Giao từng mơ về hai người này. Nếu giấc mơ đó thực sự chân thực, thì chắc chắn họ là đồng đội của Lục Giang Đình. Một người tên Dịch Vân Thạc, người kia tên Phó Hoài Nghĩa. Hai người đang nghỉ phép thăm nhà. Vừa đúng lúc gặp Lục Giang Đình chuẩn bị cưới vợ, nên đến tham dự đám cưới của anh ta. Lục Giang Đình từ xa nhìn thấy Lâm Đại Vĩ và vợ, khi thấy hưng hực như muốn ăn tươi nuốt sống ai đó. Trong lòng anh lạnh toát một nửa. Chết rồi, không biết Lâm Ngọc Giao đã nói gì với họ. Hai cụ giận dữ quá mức rồi. Giang Bình sao thế? Ồ, còn Lâm Đại Vĩ chạy đầu tiên, đã lao thẳng tới trước mặt Lục Giang Đình, không nói câu nào, cầm cây cán bột lên đánh luôn. Tên vô dụng chết tiệt, tao đánh chết mày. Hai phát liên tiếp vào tay, đau đến mức nhăn cả mặt. Dịch Vân Thạc và Phó Hoài Nghĩa không hiểu chuyện gì xảy ra, nhưng là bạn bè thì không thể đứng nhìn Lục Giang Đình bị đánh được. Dịch Vân Thạc lập tức đè Lâm Đại Vĩ xuống đất. Lúc này Diệp Liên cũng chẳng khá hơn Lâm Đại Vĩ là mấy. Ít nhất Lâm Đại Vĩ còn đánh trúng một cái cây gậy của bà, chưa kịp chạm vào ai thì đã bị Phó Hoài Nghĩa đè xuống đất. Lục Giang Bình, đồ chết tiệt, dám làm tổn thương con gái tao, tao không sợ mày đâu. Dù có phải kiện lên tận trung ương, tao cũng sẽ dạy cho mày một bài học. Ôi trời, không ai bị bắt nạt như thế này đâu. Lúc này Lâm Ngọc Giao cũng lao tới, cô vừa đánh vừa cầu Phó Hoài Nghĩa loạn xạ. Buông mẹ tôi ra, buông. Tay Phó Hoài Nghĩa bị cào đến chảy máu. Anh ta liền buông tay, Bạch Diệp Liên cũng buông, nhưng lại lập tức túm lấy Lâm Ngọc Giao. Có gì từ từ nói, đừng đánh nữa. Các người thả bố mẹ tôi ra, tôi sẽ không động thủ nữa. Mục đích của cô không phải là đánh người, mà là hủy hôn, và còn muốn đóng đinh Lục Giang Đình cùng Phương Tình vào sự ông nhục. Phó Hoài Nghĩa và Dịch Vân Thạc nhìn nhau, ánh mắt trao đổi. Cuối cùng họ quyết định thả Lâm Ngọc Giao và Lâm Đại Vĩ ra. Lúc này, bố mẹ Lục Giang Đình nghe tiếng động cũng chạy ra. Sao thế này? Ông bà thông gia sao lại đến đây? Hừ, con gọi là thông gia à? Chúng tôi có làm gì có lỗi với ông bà đâu. Sao lại đối xử tệ với con gái tôi như vậy? Khung cảnh này khiến sắc mặt Lục Giang Đình khó coi vô cùng. Anh vẫn luôn nhìn Lâm Ngọc Giao, muốn biết cô đã nói gì với hai cụ mà khiến họ giận dữ đến vậy. Ông bà thông gia, rốt cuộc có Giang chuyện Bình gì? Đã làm gì sai với Ngọc Giao? Hừ, làm gì sai? Để anh ta tự nói đi. Hừ, làm gì sai? Để hắn tự nói. Ngọc Dương, chuyện của chúng ta, tôi đã giải thích rõ ràng với cô rồi. Tôi không thể lừa bố mẹ mình. Lừa dối cha mẹ là bất hiếu. Cô muốn lừa họ, cô tự mở miệng lừa đi. Tôi đã nói hết rồi, tôi còn có thể nói gì nữa? Thưa bố mẹ vợ, tạm thời chúng ta không thể tổ chức đám cưới. Đây là lỗi của con đã cho gia đình đồng đội mượn tiền. Họ đang rất cần gấp. Hai người đồng đội đều sững sờ. Hai người này là bố mẹ vợ anh. Còn cô gái làng Hoa khóc sưng cả mắt kia, chính là vợ sắp cưới của anh đấy. Họ đã đánh người ta rồi. Hai người cảm thấy xấu hổ đến mức chỉ muốn tìm cái lỗ để chui xuống. Giang Bình à, đồng đội nào mượn tiền con? Con đi đòi tiền về, rồi cưới xin đàng hoàng. Nhà họ có khó khăn, chúng ta sẽ nghĩ cách giúp đỡ. Không biết đồng đội nào vô ý thế này. Khó khăn đến mấy cũng không thể mượn tiền cưới của người khác được. Làm người ta không cưới được vợ,
Bố mẹ vợ tới tận nhà đánh thì thật là mất mặt. Lục Giang Đình ấp úng không nói nên lời. Phó Hoài Nghĩa hơi nhíu mày, nhìn Lục Giang Đình rồi lại nheo mắt. Anh Thạc, thôi đừng hỏi nữa. Đã nộp báo cáo kết hôn rồi, cưới muộn một chút cũng không sao đâu. Tên lừa đảo, tội phạm lừa đảo, tôi sẽ đi kiện anh lừa cả của hồi môn của tôi. Chị dâu nói nặng lời quá rồi đấy. Không thể nói bừa như vậy đâu, hãy nghe tôi nói hết đã, sau đó mọi người hãy xem tôi có nói bừa không. Lục Giang Đình bảo rằng anh ấy cho đồng đội mượn tiền để cứu mạng, rồi bảo tôi về nói với bố mẹ. Trong đơn vị anh ấy có nhiệm vụ khẩn cấp, đợi lần sau về sẽ cưới. Tôi tin thật và định lừa bố mẹ mình như vậy. Tên chết tiệt, dám lừa con gái tôi để lừa chúng tôi. Trên đời còn có người như vậy sao? Mọi người ra đây mà xem. Nhà nào có chàng rể mặt dày như thế này, dụ con gái người ta để lừa bố mẹ vợ. Lục Giang Đình mặt đỏ bừng, đầy vẻ bối rối.